Tôi xuyên thành giả thiên kim trong một cuốn truyện ngược cổ đại, theo cốt truyện, nữ chính đến chân thiên kim sẽ cướp đi mọi thứ của tôi bị thái tử hành hạ thân xác lẫn tinh thần, cuối cùng bị chém đầu mà chết. Tôi vốn muốn bảo vệ Bạch Liên Hoa, đá bay Cha Nam, kết quả hệ thống ràng buộc lại là hệ thống nhiệm vụ Nam Tần, xuất quân bắc phạt. Đánh bại tướng địch hung nô, thất bại, xóa sổ. Tên thái tử Cha Nam kia hèn hạ muốn cưới tôi thức đêm nghĩ ra 8 cách để xử lý Bạch Nguyệt Quang của hắn, nhưng hệ thống lại bắt tôi nam hạ chinh chiến, xuất phát ngay lập tức. Hệ thống ơi, tôi là nữ chính chứ không phải nữ tướng. Xé xác Bạch Liên Hoa, đá bay Cha Nam, ngươi hiểu không? Ta muốn đấu đá trong nhà chứ không muốn đánh trận. Ký chủ, We Are Family, hãy mở rộng tầm nhìn ra nếu cô có 20 vạn thiết kỵ thì cô chính là thái tử rồi, cái đồ người rốt cuộc là hệ thống gì thế này? Hệ thống Giảng Văn Nam Bình. Hệ thống hết lòng phục vụ quý khách. Ngày đầu tiên xuyên thành nữ chính truyện ngược, hệ thống giao nhiệm vụ cho tôi chưa kịp làm gì đã nhận được sức mạnh nhất phẩm tông sư. Năm 2 tuổi, hệ thống bảo tôi tiêu diệt 5.000 giặc Tây Vực. Tôi xách một ấm nước sôi, lục chết cả ổ kiến ở Tây Hoa Viên. Kiến được sắp xách 10 triệu đô không đổi được. 5-6 tuổi, hệ thống bảo tôi chém 3 con hắc long. Tôi ngậm ngùi ăn 3 cục bùn đen. Hệ thống thưởng cho tôi chứng chỉ cấp 6 vùng hung nô. Tôi là con gái út được trấn Nam Vương Triệu Liệt Sơn cưng chiều nhất. 6 tuổi đã có thể một tay xách một con sư tử chạy khắp thành cùng cha. Ông kể chuyện nói lúc mẹ mang thai tôi đã mơ thấy đại bàng vàng như Nhạc Phi nên mới sinh ra. Một đứa con gái giỏi hàng phục rồng hổ như tôi, đến năm 18 tuổi, chân thiên kim Triệu Nhu Yên được đón về phủ. Cô ta nói năng nhỏ nhẹ, dáng vẻ dịu dàng yếu đuối. Nguyên tắc nói rằng Triệu Nhu Yên chẳng giống người nhà họ Triệu chút nào, nhưng chưa đầy 3 năm đã cướp hết mọi sự sủng ái của tôi. Đọc truyện mà tôi cũng còn thấy tuyệt vọng sâu sắc. Thậm chí tôi còn khóc 3 lần. May mà tôi đọc nhiều truyện ngược, nắm rõ mọi chiêu trò, liền bắt đầu mài quyền. Sát trưởng, lập kế hoạch tác chiến. Đến đây, để bàn cô nương xem cô có bao nhiêu chiêu. Ký chủ vui lòng đợi nhiệm vụ mới. Trong vòng 1 năm, dẫn quân Bắc Thượng, đánh dẹp hung nô, bắt sống vua địch. Ngươi đang nói chuyện với ai thế? Tôi ý ngươi là bảo tôi đi bắt 4 thầy trò Đường Tăng về à? Ngươi nói mau, đây là chuyện thật hay là kênh ngôn tình? Đi mau, nhiệm vụ thất bại sẽ giết cô ngay lập tức. Tôi biết hệ thống rất điên, nhưng không ngờ lại điên đến mức này. Nhìn thông báo của hệ thống, tôi chỉ biết lặng lẽ thu dọn hành lý. Cha yêu dấu, cha cho đại quân đi chậm thôi, con đến tìm cha đây. Cái hệ thống này thật không coi con người ra con người, nếu không đuổi kịp cha, tôi tiêu đời mất. Tôi cưỡi ngựa phi suốt 3 ngày mới đuổi kịp đại quân của cha. Triệu Liệt Sơn thấy tôi phong trần mệt mỏi một mình tìm đến, sợ quá suýt ngã khỏi ngựa. Sao con lại đến một mình, có phải hoàng đế? Đã, lão già kia đã ra tay với nhà ta rồi. Ta âm mưu từ lâu rồi, hèn gì trong chuyện viết sau khi tôi bị thái tử hành hạ đến chết. Cha sẽ lập tức dẫn quân về kinh tạo phản. Ây ra không phải đâu cha, con muốn theo quân xuất trình mà, ha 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 ha. Không hổ là nhi tử nhà họ Triệu ta. Các ngươi thấy chưa? Nhị lang nhà ta 18 tuổi đã biết giết địch báo quốc rồi. Trong tiếng nịnh hót của đám tướng lĩnh, tôi khẽ chắp tay, khuấy môi nhếch lên một đường cong tuyệt đẹp học theo.
Dáng vẻ của cha, tôi thản nhiên nói, Bạc Tường không giỏi ăn nói, chỉ biết dùng tay chân. Nhị lang Triệu gia là binh nơi biên ải, chết để làm hồn trung nghĩa hộ quốc, không tham công trạng, chỉ có chính nguyện lấy ra ngựa bọc thây. Khen con 2 câu mà con đã vênh vào thế này rồi chiến trường. Không giống như trò đùa ở kinh thành, tuyệt đối không được hời hợt. Lâm Nặc Nặc, người chịu trách nhiệm trông chừng tiểu thư. Anh Di Đà Phật, Bần tăng tuân lệnh tướng quân. À, lại còn là một anh chàng hệ cấm dục nữa. Cha tôi ngày nào cũng bận tuần tra doanh trại, luyện quân và mắng nhau với hung nô, chẳng dành mà để ý tôi vốn nghĩ có thể lén lẻn sang doanh trại địch, tuy tiện giết một tên tướng quân cho vui, không ngờ tên hòa thượng này lại cứng nhắc như vậy, dù tôi thuyết phục thế nào cũng không cho tôi ra khỏi lều. Nhân lúc anh ta nhắm mắt niệm kinh, tôi lẻn ra sau lưng, nhắm thẳng gáy anh ta, tung một cú chặt tay thật mạnh. Hệ thống ca ơi, cái quái gì thế này, kim trung chảo luyện đến mức khí ngoài cơ thể hóa thực luôn rồi ạ, ngươi nói cho ta biết. Đây còn là tiểu thuyết ngôn tình không hả? Tập kích thất bại, nhìn thời hạn nhiệm vụ chỉ còn 1 tuần, bỗng nhiên tiếng chuông báo động vang lên dồn dập. Giây tiếp theo, Triệu Liệt Sơn xông vào lều cha. Có phải sắp đánh nhau rồi không? Triệu Liệt Sơn không nói gì, chỉ vỗ vai tôi. Nhân lúc tình cha con thắm thiết, tôi vội nũng nịu, cha, con muốn cùng cha ra trận giết địch, con không sợ đâu, ha ha, tốt, thích chiến. Đấu à, nếu con là binh dưới chúng ta sẽ cho con ăn 5 trượng cha. Cha đồng ý rồi, tôi vui sướng nhảy cẫng lên, nhưng chưa kịp chạm đất thì gáy đã bị đánh một cái chết. Tiệt rồi. Tôi trúng chiêu rồi. Khi mở mắt ra, tôi bị Lâm Nặc Nặc trói trên ngựa, dẫn theo 1000 kỵ binh chạy thục mạng. Tiểu thư tỉnh rồi ạ, vương gia nói phía trước. Chiến sự nguy hiểm, nhờ chúng tôi đưa cô vào thành Cự Bắc. Tôi vùng vẫy dữ dội trên ngựa, Lâm Nặc Nặc sợ tôi ngã nên định bồi thêm một cú chặt tay, tôi lộn người. Ngồi vững trên ngựa hét lớn, phía trước có mai phục, toàn quân dừng bước. Chuẩn bị nghênh địch. Tôi tiện tay vừa lấy một cây thương, rồi lại giật một cây búa lớn từ con ngựa bên cạnh. Khu rừng phía trước tức khắc bị đúc thắp sáng, một toán quân mã tràn ra. Lâm Nặc Nặc có chút kinh ngạc, lão thì thần cơ diệu toán, lúc hôn mê mà cũng nhìn thấu được, nhìn thấu cái con khỉ. Tôi chỉ chợt nhớ ra trong nguyên tắc có một câu nói rằng tại đây sẽ có mai phục nguyên. Tác cái gì chứ? Toàn quân nghe lệnh, xung phong cùng ta, giá. Tôi nhảy vọt ra, lao thẳng về phía quân địch, tăng mừng tượng cảnh đối đầu hoành tráng, quay đầu lại nhìn ngàn kỵ. Binh không một ai theo kịp, ngay cả Lâm Nặc Nặc cũng đứng chôn chân tại chỗ, người giận cãi lại. Binh gì thế này? Hố con cái mà. Trong lòng tôi mắng chửi thậm tệ, nhưng chân không dừng lại, chỉ còn cách quân địch một mũi tên. Lâm Nặc Nặc cào lên, đừng mắng nữa tiểu thư. Một ngang người này đều là thiếu gia các phụ ở kinh thành, vốn định cùng cô về thành, chúng ta mau rút lui. Đám truy binh này không đuổi kịp đâu. Tôi không nói gì, cúi đầu lao thẳng vào trận. Chỉ một cú húc chính diện, tôi đã xé toạc một lỗ hổng trong quân địch. Quân hung nô lập tức đổi trận, bao vây tôi tầng tầng lớp lớp, vây mà không đánh, định bắt kiệt sức. Tôi tiếc là bọn chúng không biết tôi thiên bẩm thần lực. Tôi vung cây mã sốc, hét một tiếng, cây mã sốc rời tay, lao thẳng về phía tướng địch ở đằng xa. Anh, cây mã sốc như mũi tên rời cung, bắn thẳng vào trán tướng địch, hắn không kịp phản ứng, ngã nhào khỏi ngựa. Nhiệm vụ hoàn thành. Phần thưởng, toàn thân là đám gan lì hoặc thân thể mỹ ma, chọn một trong hai. Ồ, thân thể mỹ ma ư? Nếu tôi chọn cái này thì giả thiên kim với thái tử chẳng phải sẽ quỳ dạp dưới chân tôi sao? Tôi nhìn phần thưởng, mắt sáng rực không chút do dự chọn toàn thân là đảm. Các bạn trước màn hình nếu hỏi tôi tại sao chọn cái này thì đó các bạn có vấn đề rồi mới hỏi thế.
Hãy dùng nó đi, xung quanh tôi có ít nhất 3.000 kỵ binh hung nô, tôi phải giết được giá trước đã. Nhờ có sự hỗ trợ của toàn thân là đảm, dù quân địch ngày càng đông nhưng tôi vừa tiến vừa giết, không gì ngăn cản nổi, trên trái chắc phải, hạ gục cả một đoàn quân tôi. Giết quá hăng nên bắt đầu kiệt sức, nhưng quân địch xung quanh dường như vô tận, hò hét không ngừng đúng lúc này. Tôi lại nghe thấy tiếng thông báo, nhiệm vụ hoàn thành, thưởng thân thể mỹ ma, thôi xong vừa giết. Quá nhiều người, lại hoàn thành thêm một nhiệm vụ, phen này thảm rồi, thân thể mỹ ma mà gặp đám hung nô hung tàn. Họ quả khôn lường, tiểu thư, Lâm Nặc Nặc đến rồi, tiểu thư mới 18 tuổi đã hiểu đại nghĩa quốc gia, không sợ sinh tử. Một mình xông pha trận mạc, quả là anh hùng, hãy theo tôi. Bảo vệ tiểu thư. Một ngàn kỵ binh dàn trận, trong nháy mắt quét sạch đám quân địch đang hỗn loạn, quân hung nô tháo chạy, mọi người bao quanh tôi, khuôn mặt tràn đầy niềm vui và sự cảm động. Lâm Nặc Nặc và vài tướng lĩnh thì không sao, nhưng mấy công tử kia lại không. Do sự rút dao rạch lòng bàn tay, lấy bát hừng máu, tôi kinh hãi lùi lại, các người định làm cái gì thế? Ký chủ, hiệu ứng thân thể mỹ ma đã kích hoạt, hãy tận hưởng đi. Hệ thống ơi, mỹ ma cái quái gì thế này, không giống tôi nghĩ chút nào, mỹ ma giả là sẽ xà vào. Long bạn nói tiểu nữ 16, xin tỷ tỷ thương xót, con mỹ ma thật là Lưu Bị đứng trước. Cờ nhà bạn mời bạn cùng khôi phục hoàn thất. Hu, được rồi, lùi ra hết đi. Lùi ra, đây không phải thân thể mỹ ma tôi muốn, hệ thống, mau đổi cho tôi muốn. Loại thân thể thon thon mềm mại, mắt long lanh khiến đàn ông nhìn thấy là không rời bước được ấy. Vâng, ký chủ vui lòng đợi. Tôi giải thích mai, nhưng hệ thống hình như chỉ nghe thấy câu cuối, đến khi cha tôi dẫn đại quân trở về thành Cự Bắc. Tôi và các huynh đệ đã lập hương đường, bày tiệc linh đình. Chia 108 vị trí theo kiểu lương sơn bạc, nhưng cũng coi như thu hoạch phong phú. Trong đám huynh đệ có Phật tử hệ cấm dục, có đạo sĩ ngây ngô, có cả những gã nhiệt huyết trung nghị của phái hàng phục, tiếc là họ chỉ coi tôi là đại ca, hợp tí là đòi cùng tôi sinh cùng ngày cùng tháng cùng năm, cuối cùng tôi vẫn đánh giá thấp. Độ điên của hệ thống, hết nhiệm vụ này đến nhiệm vụ khác, tôi dẫn huynh đệ theo Triệu Liệt Sơn đuổi Vương Đình hung nô đến tận Thiên Sơn Mạc Bắc. Đại ca, ngài thật sự là hệ thống Sảng Vân sao? Sao tôi cảm giác đây là hệ thống trâu ngựa làm không công cho hoàng đế vậy? Chân Thiên Kim đã vào. Nhà tôi lâu rồi, nếu không về. Xem thử, mẹ tôi chắc quên tôi luôn quả. Sau một hồi năn nỉ, cuối cùng hệ thống cũng giao nhiệm vụ mới trước khi Triệu Liệt Sơn bàn sư hồi chiều. Nhiệm vụ mới, về kinh thành nghỉ dưỡng, cái này sao gọi là nghỉ dưỡng được? Phủ trấn Nam Vương ở kinh thành mới là chiến trường thực sự của tôi. Chân Thiên Kim, xem ta hành hạ cô đây. Ha ha ha, tôi cưỡi ngựa phi nước đại về kinh, vừa đến cửa nhà đã gặp chiêu dàn mặt của Chân Thiên Kim. Hai tên thị vệ gác cổng thấy tôi, không nói hai lời, đã định đuổi tôi ra ngoài. Ganh dám xông vào phủ trấn Nam Vương, bắt lấy cho ta. Hừ, chắc chắn là bị Chân Thiên Kim mua chuộc để hại tôi rồi. Vậy thì đừng trách tôi, nghĩ đến việc bị Chân Thiên Kim dắt mũi, tôi nổi giận. Tiện tay xách bổng con sư tử đá trước cửa lên, mở to mắt chó ra mà xem ta. Rốt cuộc là ai? Ái chà, là tiểu thư, tiểu nhị mù mắt, tiểu thư cô cuối. Cùng cũng về rồi, một tên ông trầm lấy đùi tôi, một tên chạy thục mạng vào trong mọi người.
Mẹ vừa thấy tôi đã khóc như một vũng nước. Con nhỏ này đi 7 năm trời không một tin tức, mẹ khóc gần mù mắt rồi, trời ơi, còn đã gánh chịu tội tình gì thế này, nhìn ra rẻ xem, mặt mũi chảy nắng hết cả rồi. Buông ra mẹ, con đi tắm đã. Tắm rửa xong ra ngoài, cuối cùng tôi cũng gặp chân thiên kim Triệu Nhu Yên. Cô ta thấy tôi, uốn éo chào một tiếng, muội. Muội chào tỷ tỷ Bằng Cử. Đừng gọi tôi là Bằng Cử, mẹ tôi ở bên cạnh ấp úng. Giải thích rằng lúc đó vô ý bế nhầm. Đứa trẻ cuối cùng vỗ ngực cam đoan với tôi, Hân Nhiên à, Nhu Yên giờ cũng về rồi, từ nay con là chị. Con yên tâm, mẹ nhất định sẽ công bằng. Mẹ tôi thế nào tôi còn không rõ sao. Theo lời cha tôi thì mẹ là kiểu người thẳng tuột như ruột, không thể chống đỡ nổi loại bạch liên hoa tâm đen như Triệu Nhu Yên. Quả nhiên, sự nhiệt tình của mẹ dành cho tôi giống như đối với sinh viên nghỉ hè về nhà. Lúc đầu thì chiều chuộng hết mức, nhưng chưa đầy một tuần đã bắt đầu soi mói. Tiểu thư nhà ai mà lại ngồi chéo chân như con thế, ngồi thẳng lên. Ăn cơm thì chậm thôi, nhưng mà đói hiện hồn về ấy, nhìn em gái con mà học tập. Hừ, Triệu Nhu Yên cũng ngốc thật, tôi đọc nguyên tắc cứ tưởng cô ta mưu mô lắm, hóa ra cách tranh sủng là nhân lúc tôi và Lâm Nặc Nặc đang ngồi thiền bên hồ sen thì cố đẩy tôi xuống hồ. Kết quả tự mình ngã nhào xuống nước, lại còn phải để tôi vớt lên. Triệu Nhu Yên nằm bẹp trên giường nửa tháng, vẫn là tôi đôn đáo chăm sóc, đút thuốc uống đi. Không sợ tôi hạ độc cô sao? Triệu Nhu Yên vừa đỡ hơn một chút, đã mặc bộ sườn xám, đi tới đi lui quanh tôi, chỉ vì tên anh trai xui xẻo của tôi nói đây là bộ đồ tôi thích nhất. Tôi chỉ nhìn một cái thì cô ta ngã lăn ra đất. Thấy khán giả đông đủ rồi, cô ta bắt đầu sướt mướt, dùng ngón tay run rẩy chỉ tôi, tỷ tỷ. Muội chỉ muốn cho tỷ xem bộ đồ này thôi. Có đẹp không? Tại sao tỷ lại đánh muội? Yêu Yên muội muội, ý muội là Hân Nhiên tát muội một cái rồi muội ngã ra đây à? Anh ơi, anh phải đòi công bằng cho em. Kẻ nào đã phế võ công của em, nói ra. Chúng anh sẽ báo thù cho em. Tôi chẳng buồn giải thích, vung một chưởng, tảng đá thái hồ trong hồ. Bị trẻ làm đôi từ xa. Ngày hôm sau, Triệu Nhu Yên dày công tổ chức một buổi thi hội dành cho con cái các quan trong kinh thành, muốn dùng các mối quan hệ để cô lập tôi. Đừng nói là rời kinh 6-7 năm, đám thiếu gia tiểu thư này tôi thực sự không biết họ là ai. Tôi chỉ biết chú bác, anh em của họ thôi các bạn. Trước màn hình đừng không tin, con gái thứ hai của thượng trụ quốc Triệu tướng quân, có ông anh thứ ba là người đầu tiên rạch tay kết nghĩa huynh đệ với tôi ở thành Cử Bắc. Hừ, còn con trai út của Tống Quốc công kia, tôi từng cứu mạng anh trai hắn 3 lần ở Mạc Bắc và cũng từng được chú hắn vớt ra từ đống xác chết lát sau. Trong tiếng reo hò, người có địa vị cao nhất buổi tiệc mới chậm rãi xuất hiện. Tôi tự hỏi là ai nhỉ? Chẳng phải là Đỗ Ngọc Đường, con út nhà Tố Thanh Vương, xếp hạng 105 trong 108 tướng thành Cử Bắc của tôi sao? Hừ. Tên này ở Cử Bắc nhút nhát vô cùng, về kinh thành lại thích làm đại ca, nghe nói Nhu Yên muội muội bị bắt nạt, bản vương muốn xem là kẻ nào gan to bằng trời như vậy. Vậy sao? Thế thì cứ nhào vô đi.
Địa Hổ Tinh Đỗ Ngọc Đường, bái kiến tổng tiêu tử Thiên Khôi Tinh Triệu Bằng Cử. Danh tiếng cả đời tôi đã bị hủy hoại bởi tổng tiêu tử Thiên Khôi Tinh Triệu Bằng Cử rồi. Đại quân Bắc Chinh hồi chiều, cha tôi Triệu Liệt Sơn về đến nơi là gặp ai cũng khoe con gái nhà họ Triệu là kỳ lân nữ ấy, trẻ con chơi đùa không cẩn thận là thành Nhu Yên lóc chóc ngay, ha ha ha. Làm gì thế, không tin à? Không tin về mà hỏi con trai thứ hai nhà ông ấy. Con trai thứ hai nhà ông lúc ở thành Cự Bắc làm việc dưới trướng con gái tôi, xếp hạng còn không lọt nổi top 50. Cùng lúc đó, các huynh đệ kết nghĩa ở thành Cự Bắc cũng theo đại quân về kinh, ngưỡng cửa nhà tôi sắp bị dẫm nát rồi. Hai tên thì vệ bận đến mức chân nọ đá chân kia. Mẹ tôi đi thắp hương về, thấy trong vương phủ người ra kẻ vào toàn là thanh niên trai tráng. Cứ ngờ tôi đã thông suốt mà đang kén dậy, bà lén lút nhìn ra vườn sau, thấy tôi ngồi chém chệ trên tảng đá Thái Hồ, 20-30 người vây quanh uống rượu ăn thịt miếng lớn. Tổng tiêu tử, tôi đã cướp kho bạc nhỏ của cha tôi rồi, huynh đệ mỗi người một phần. Ngươi nói cái gì? Ta muốn thay trời hành đạo, phản lại cha ta. Tội chết, không nói nữa. Hân nhiên con cứ yên tâm, mẹ nhất định sẽ tin cho con một mối hôn sự tốt. Từ đó về sau, cha hễ tham gia tiệc rượu là lại khuê chiến công của tôi, muốn cho nhà họ Triệu giành thêm một tước công hầu. Mẹ tôi thì chạy đôn chạy đáo giữa các phu nhân và trong cung để tìm phu quân tốt cho tôi. Lão hoàng đế vốn đang đau đầu không biết phong thưởng tôi thế nào. Theo lý thì Trấn Nam Vương mang uy thế thắng trận Bắc phạt đã có dấu hiệu vô cùng lớn mạnh. Nếu lại phong thêm hầu tước thì 20 năm sau ai có thể kiềm chế được nhà họ Triệu. Nếu không phong thưởng, em nào quân tâm sẽ tan rã. Với cái miệng rộng của Triệu Liệt Sơn, chuyện này sẽ truyền đi khắp nơi, khiến triều đình xôn xao cũng không ổn. Cha tôi thì rêu rao khắp kinh thành rằng tôi là hoắc khứ bệnh tái thế, còn chi tiền thuê. Đáng kể chuyện để tạo tiếng vang cho tôi. Đúng lúc này, mẹ tôi đến xin hoàng đế ban hôn. Tốt, chấm sẽ ghi nhớ tình yêu con gái của nhà họ Triệu. Đáng khen, chỉ là hôn phối cần người tài, chấm sẽ tự chấm sẽ thu xếp ổn thỏa. 2 ngày sau, hai đạo thánh chỉ lần lượt gửi đến nhà tôi. Phụng Thiên Thừa Vận, vì có hiền thần chi nữ Triệu Bằng Cử thông tuệ của cảm, phẩm hạnh đoan chính, đặc phong làm Định Viễn hầu. Ban cho 300 hộ dân. Bệ hạ anh minh, bệ hạ thánh minh mau giúp ta phải vào từ đường thắp hương cho tổ tiên. Trấn Nam Vương trở vội, bệ hạ còn một đạo chỉ khác. Nay có đích nữ của Trấn Nam Vương là Triệu thị Hân Nhiên, xinh đẹp nết na, ôn lương đoan chính. Chấm biết thái tử Nam Hoài An thiên tư thông tuệ, nhân hậu khoan dung tu thân. Kính thượng tục hạ. Hai người tuổi tác tương xứng, lang tài nữ mạo, chấm rất hài lòng. Thánh chỉ chưa đọc xong, thái giám truyền chỉ đã bị cha tôi đuổi ra ngoài. Anh hai tôi không hiểu chuyện, cha tôi còn đang mắng mỏ chưa nguôi giận thì anh ấy đã lên tiếng dỗ dành. Ông già ơi, gả cho thái tử là phúc phận to lớn, nhà ta sau này là hoàng thần quốc thích, con sẽ thành quốc cưu gia, sao cha không vui? Nếu không phải mấy đứa bay bất tài thì có cần em gái
Phải đi giành tước vị không? Khó khăn lắm mới kiếm được tước hầu lại bị gả cho thái tử. Đây chẳng phải là Song Hỷ Lâm môn sao? Vừa phong hầu vừa thành thái tử phi, độc nhất vô nhị đấy, con biết cái quái gì? Lăn thái tử phi rồi Hân Nhiên còn có thể dẫn binh xuất chinh không đời này? Chỉ là cái hư danh, không truyền lại được, thế thì khác gì không có. Tôi nói cái tên hoàng đế chó chết này ngày thường ban thưởng thì keo. Kiệt, sao lần này lại hào phóng thế? Hóa ra là có. Toan tính sao Phi, Hân Nhiên, con nói xem chí hướng của con thế nào? Muốn tiếp tục làm nữ tướng quân giết địch báo quốc, anh tư sảng khoái, hay gả cho tên thái tử còn chưa gặp mặt biết đâu. Có ngày tất sủng rồi. Bị tống vào lãnh cung, 2 năm sau bị hành hạ đến chết, tôi xuyên không vào đây có 3 việc, hành chân thiên kim, hành cha nam, hành cha nam. Kết quả tôi chưa kịp ra tay, chân thiên kim đã gục rồi, nên đành. Hành cha nam cho sướng, cha, con vẫn muốn, cục diện đông nam hỗn loạn, mau chóng dẫn binh nam hạ trong vòng nửa tháng. Đánh chiếm Quảng Phủ, thất bại thì tự sát, con muốn ra trận giết địch sao? Ha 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 ha, tốt. Có chí khí, cha sẽ vứt bỏ cái mắt già này để giúp con. Đầy đạo thánh chỉ này về, mẹ tôi sao chịu đồng ý, khóc lóc định cào cha tôi hai. Ông anh cũng muốn làm quốc cừu đến phát điên, một bên kéo tôi ra. Khuyên nhủ, đang lúc gia đình hòa thuận, thì góc phòng vang lên một giọng nói yếu ớt, hay là để muội thay tỷ tỷ nhập cung. Ngươi là ai? Hóa ra ông già này không biết trong nhà có chân thiên kim mà, thế mà tôi còn ở đây đấu trí. Đầu dung với cô ta, mẹ tôi giải thích. Đầu đuôi sự việc, Triệu Liệt Sơn đi tới nặn bóp cánh tay Triệu Nhu Yên, cô bé đau đến mức nhíu mày rồi lại. Nặn cánh tay tôi, cảm giác như nặn một thanh sắt đây mới đúng. Là con gái nhà họ Triệu ta. Vậy thì để muội muội nhập cung đi, đừng sợ, nhập cung 1 tuần là hoàng đế sẽ lập thái tử mới, lúc đó cha sẽ tin cho con một chức vụ trong quân đội, chúng ta cứ vững vàng lập công mới. Cha, con bất hiếu, tối nay có lẽ con phải đi rồi, con gái, tối. Nay mà đi thì vội vàng quá. Nay đại quân đã vào doanh, không có hầu phủ của bệ hạ, cha cũng chỉ điều động được 1000 quân cha tôi. Cùng mẹ tôi vừa thu dọn hành lý vừa căn nhằn tôi, nhân lúc họ bận, tôi chạy vèo ra vườn sau, bắn một phát pháo hiêu. Một mũi tên xuyên mây, ngàn quân vạn mã cùng tương phùng. Một tiếng pháo vang, 108 vị huynh đệ của tôi phất cờ tập hợp, tôi mặc chiến bào, đội mũ giáp. Anh em, chuyện thánh thượng ban hôn chắc mọi người đều biết rồi. Kinh thành này tôi không ở nổi nữa, Băng Cửu tỷ, tôi cũng sớm ngứa mắt tên thái tử kia rồi. Đồ chó chết, còn muốn cóc ghét ăn thịt thiêng à? Tôi dẫn đường cho tỷ, chúng ta đi xử hắn, Triệu Lập đại thành phần kim, tôi nghe nói phương Nam có. Giặc cướp, chúng ta đang tuổi giết địch báo quốc, thay vì ở kinh thành. Vui chơi hời hợt, chi bằng theo ta. Ra ngoài giết một trận cho sướng, đám con cái quan to tuổi đôi mươi không sợ trời không sợ đất nghe vậy, suýt chút nữa lật tung cả kinh thành, gom được 1500 tinh kỵ, 800 giáp nặng, cung cường, 200 nỏ quân, 35 cái. Tôi băng qua Cẩm Dương môn, dẫn 1500 thiết kỵ gào thét lao thẳng về Quảng Phụ báo cáo viết. Giặc cướp Đông Nam chiếm 3 quận 17 huyện, tôi cứ ngỡ là kiểu sơn tặc như Tống Giang hay Phương Lạp, kết quả nhìn ra ngoài thành Quảng Phủ, khăn đỏ dập trời như kiến. Leo tường công thành, phía sau còn có pháo hạng nặng oanh tạc, tôi đứng nhìn tại chỗ. Đây mà gọi là giặc cướp, đây là Thái Bình Thiên Quốc đánh Nam Kinh thì có. Tỷ ơi, không ngờ tình hình Đông Nam lại tệ đến mức này, may mà Quảng Phủ vẫn còn trong tầm kiểm soát chúng ta.
Làm sao bây giờ? Tôi nhìn lên. Hệ thống, nhiệm vụ không hề thay đổi, thời gian còn 6 canh giờ, không nhiều nữa, bán nổi nấu cơm, ăn no rồi mau nghỉ ngơi. Lão Tam, người dẫn 500 người và số ngựa còn lại, ngụy trang trong rừng làm mồi nhử, bảo đại ca mang Long Kỳ ra, đến lúc đó cùng ta tiến công. Trời sẩm tối, quân Hồng Kim mệt mỏi thu dọn xác chết trên chiến trường, bỗng nghe sau lưng một tiếng pháo nổ ngàn. Kỵ binh từ trong rừng tràn ra, dẫn đầu là một vị tướng giáp bạc, ngựa đi trước tiên, lao thẳng về phía trung quân. Thiên binh triều đình đã đến, các ngươi mau chóng đầu hàng. Quân Hồng Kim định chống trả, nhưng thấy quân triều đình phất Long Kỳ vàng rực gió thổi phấp phới, trong rừng bụi bay mịt mù, không biết còn bao nhiêu phục binh, chạy mau, bị mai phục rồi. Vấn đề là quân đến đông thế này, chắc chắn là cháu hoàng đế thân chinh rồi anh em. Lên đường, quân Hồng Kim tháo chạy, trên thành Quảng Phủ lúc này mới có một vị văn quan xuất hiện. Các ngươi từ đâu tới, đám phản quân? Tưởng diễn một màn khổ nhục kế là có thể lừa được bản quan sao? Bắn tên cho ta, người này là ai? Hắn luôn như vậy. Sao mà dũng cảm thế, hình như là chi phủ Quảng Phủ họ Lưu đúng không nhỉ? Tôi không nhớ rõ lắm, vì mỗi năm người đến nhà cậu tôi tặng lễ quá nhiều, các bậc như ông ta còn chẳng vào nổi cửa. Lưu chi phủ, chúng tôi là viện binh triều đình, Long Kỳ làm chứng, mau mở cổng thành cho chúng tôi vào. Thiên tử không ở đây mà lại có Long Kỳ, làm già thì cũng phải làm cho tinh xảo một chút. Tôi nói thật, tôi làm gì có thời gian nghe ông ta làm nhảm. Tôi phẩy tay một cái, tên cháu hì hục khiêng cái súng lớn ra, phát súng đầu tiên bắn chạch. Mẹ kiếp, sao lại bắn chạch làm lại? Hừ, phát thứ hai bắn trúng chính giữa lầu thành, chi phủ mất xỉu, đại quân thuận lợi vào thành. Nhiệm vụ mới, bình định Đông Nam, hệ thống, ngươi nói xem có phải tôi không? Ngươi bắt tôi dẫn theo 1.500 gã công tử bột này đi bình định Đông Nam, ngươi có biết đảm nhóc này nhà đều ở kinh thành không? Đến lúc đó mỗi nhà cử một trưởng bối đến xách ta lôi về thì tôi hoàn thành nhiệm vụ kiểu gì? Tôi đang chửi cái nhiệm vụ không? Đáng tin này, thì ngoài thành lại có một toán quân mã, có Long Kỳ và lệnh bài, nhìn giống như từ kinh thành đến truyền trị, thôi xong chắc chắn là cha tôi phái người đến bắt tôi về rồi. Tôi tiêu đời rồi, thanh bảo đao của cậu tôi đang ở chỗ tôi mà lại bị mẹ, lần này chắc chắn bị ăn một trận đòn như tử. Trong góc, tên lính ôm cái giường ngủ khò khò, may mà thánh chỉ mang đến tin tốt, cục diện Đông Nam hỗn loạn, triều đình phái cha tôi tổng đốc quân sự 13 tỉnh, tôi tự nhiên trở thành tiên phong, thuận lợi tiếp quản Quảng Phủ. Đi cùng thánh chỉ còn có một lão Tống. Ông ta là mưu sĩ của cha tôi, nhìn như gã mãng phu thô lỗ nhưng thực chất lại cực kỳ giỏi dùng chiêu hèn. Ví dụ, việc đầu tiên khi gặp tôi là nói, tiểu thư, cô đi khử tên chi phủ đi, chúng ta mới dễ dàng tiếp quản Quảng Phủ, bí mật hay công khai đây? Chuyện này sao có thể công khai được? Thôi xong, chi phủ giờ vẫn đang bị đè dưới lầu thành, chắc là thối rữa hết rồi. Lão Tống nghe xong thì an tâm, tiểu thư cứ nghỉ ngơi, lão Tống đi làm việc đây, đợi chút cha tôi có dự tính gì không? Ngọc Long Phi, Thái Phượng Độ, Kim Tỏa Tẩu Giao Long, tiểu thư đúng là có bàn tay vàng, bên ván cờ chết thành cờ sống. Có thể nói là diệu toán thiên hạ, không cần làm khó lão già này nữa. Thôi bắt nói mấy câu xảo rỗng đi, mau nói đi, vương gia không nghe mặt tướng khuyên mà chạy về Bắc. Sau đó khăng khăng về kinh, chẳng khác nào rồng xa lưới, 10 phần chết chín. Nhưng tiểu thư lại dũng cảm dẫn binh Nam Hạ, giành lấy tiên cờ Đông Nam, hoàng đế không còn
Cách nào khác là để vương gia một lần nữa dẫn binh tổng đốc Đông Nam. Tuyệt hơn là những huynh đệ quanh tiểu thư đã vô hình chung trói chặt dưới quyền quý kinh thành và chiến xa của vương gia. Công lao thông dong thế này, ai mà không động lòng. Giờ chỉ cần luyện một đội tân quân ở Đông Nam là có thể tranh giành Trung Nguyên, thoái lui thì an toàn. Chỉ đợi đại quân của vương gia đến, đại sự Nam Trực Lệ sẽ thành công. Xong rồi. Nói ngắn gọn thôi, ông bảo cha tôi cứ đến Nam Trực Lệ là tôi hoàn thành nhiệm vụ. Có đúng không? 3 ngày sau, đại quân của lão Triệu đang quét sạch toàn vùng Nam Trực Lệ, một Nam một Bắc. Tôi và cha bao vây toàn bộ phương Nam, hệ thống. 2 ngày nữa nhiệm vụ hoàn thành. Nhiệm vụ tiếp theo không lẽ là khoác hoàng bào lên người chứ? Tôi nhìn thấu chiêu trò của ngươi rồi hệ thống. Công đức đã thành, mời mau về kinh thành. Công khai xử tử Thái tử phi. Ha ha, cái gì cơ? Trời ơi, ngươi chẳng phải là hệ thống Giảng Vân Nam Bình sao? Sao lại bắt tôi về cung đấu nữa? Mà lại còn là công khai xử tử. Thủ đoạn này thô quá, chẳng phải nên tiếp cận thái tử, quyến rũ thái tử, rồi ngấm ngầm cho thái tử phi thấy. Thái tử, thiên vị tôi thế nào? Tốt nhất là làm cô ta tức đến mức sảy thai, rồi để thái tử nổi giận tống vào lãnh cung, thế mới đúng kịch bản chứ. Ký chủ đừng làm nhảm nữa, mau chóng hoàn thành nhiệm vụ, nếu không giết cô luôn. Lại nữa rồi. Tôi thức đêm về kinh, đúng lúc thái tử ra ngoài thắp hương. Nghe nói chính phi và chắc phi của thái tử đều mang thai 6 tháng, lần này ra ngoài cầu bùa hộ mệnh cho con. Tôi mặc đồ dạ hành, đứng trên mái nhà đường về kinh, nhìn 2 cỗ xe ngựa đang tiến đến, lòng hơi thấp thỏm. Dù là nhiệm vụ của hệ thống, nhưng thái tử phi và tôi không oán không. Thu lại đang mang thai, sao tôi nỡ ra tay đang lúc do dự thì có người thúc tôi. Số 6, xe của thái tử sắp đến rồi, nhớ mục tiêu là chắc phi, tuyệt đối không được làm tổn thương nương nương. Tôi quay đầu nhìn lại, mẹ kiếp, trên mái nhà chẳng chỉ một đám người áo đen. Không kịp nghĩ nhiều, 2 cỗ xe ngựa đã đến trước mặt từ mái hiên. 10 mấy tên áo đen nhảy xuống đánh nhau loạn xạ với thị vệ thái tử. Tôi cũng thừa cơ nhảy xuống đục nước bắt cá. Cỗ xe thứ 2 bị bọn áo đen xé toạc, bên trong là 2 nữ tử có tướng mạo giống nhau 8 phần đang run rẩy. Tôi nhìn mà buồn cười, người mặc đồ hồng chính là cô em gái Hầu Triệu Nhu Yên, còn người mặc đồ vàng lại là Bạch Nguyệt Quang của thái tử, Sở Thái Vi. Nguyên tắc nói thái tử cưới tôi chỉ vì tôi trông rất giống Sở Thái Vi, chỉ có điều tôi nhập cung trước nên thành chính phi. Sau này Sở Thái Vi cũng vào cung, thế là diễn ra màn đại chiến cầu huyết giữa chính thất, Cha Nam và Bạch Nguyệt Quang. Triệu Nhu Yên là Triệu Nhu Yên, ta cứ tưởng điểm cung đấu của cô mắc rồi chứ. Sao lại để Sở Thái Vi vượt mặt, mặc hoàng bào thành chính phi thế này? Tôi vòng ra sau lưng thủ lĩnh áo đen, một kiếm lấy mạng hắn. Không còn đầu lĩnh, đám áo đen tán tác như chim vỡ tổ. Nhìn thấy bụng của Sở Thái Vi, tôi chợt nhận ra có gì đó sai sai. Không đúng. Nguyên tắc chẳng phải nói Sở Thái Vi không thể sinh con, nên cực kỳ ghen tị khi tôi mang long trùng, cuối cùng hạ độc làm tôi sảy thai sao? Hay cho đồ độc phụ, dám giả vờ mang long trùng, lại còn thuê sát thủ hại tôi. Triệu Nhu Yên phản ứng nhanh thật, vừa thấy là tôi, liền một cước đá văng Sở Thái Vi ra. Tôi dễ dàng một kiếm kết liễu, tiện tay lôi cái gối trong bụng cô ta ra rồi mới rời đi. Hôm sau tại buổi chiều, thái tử ôm linh bài của Sở Thái Vi, mắt đỏ sọc nhìn tôi mắng nhức thậm tệ việc giết vợ người ta giữa đường. Ngày hôm sau vẫn thản nhiên lên triều, đúng là có chút ngạo mạn rồi. Bệ hạ, muội muội thần là Triệu Nhu Yên và thái tử tình cảm sâu đậm, lại đang mang long trùng. Thần xin xác lập Triệu Nhu Yên làm thái tử chính phi. Câu này vừa thốt ra, quần thần phẫn nộ, lão ngự sử Trương Trạch tức đến mức ném cả mũ. Còn tôi thì mặc kệ sóng gió, đứng thẳng tắp như đang dạo vườn.
Thật ra trong lòng tôi đã chửi hệ thống lên tận mây xanh, vốn định giết người xong là chuồn, ai ngờ. Hệ thống giao nhiệm vụ giữ tôi lại, bắt tôi ở. Buổi chiều sắp lập Triệu Nhu Yên làm chính phi, đúng là đẩy tôi vào hố lửa mà, ha ha ha, chúc mừng bệ hạ. Bệ hạ. Thần cho rằng cái chết của Thái tử Phi là một chuyện cực kỳ tốt, vẫn còn cao nhân lão. Ngụy Quốc Công, phát ngôn gây sốc này khiến tất cả mọi người ngẩn ngơ, mọi người mắng cả buổi rằng Trấn Nam Vương Triệu Liệt Sơn muốn tạo phản, kết quả ông lại trực tiếp khen con dâu hoàng đế chết tốt. Tốt lắm, lão già này làm tôi tò mò rồi, bệ hạ và chư vị đại thần lo lắng chẳng qua là vì Triệu Liệt Sơn công cao. Che lắc chủ, khó kiềm chế. Thần cho rằng Triệu Vương dẫn quân ở ngoài, lại phải con gái út cứng nhất về kinh làm con tin, rõ ràng là biểu thị lòng trung thành với triều đình, còn việc giết Thái tử Phi ngay lập tức chẳng qua là học theo chiêu tự bôi nhọ. Quả tiêu hà để cầu phong. Mà thôi, điều này càng chứng minh nhà họ Triệu chỉ cầu vinh hoa phú quý, không còn ý đồ khác. Nghe xong cao luận của Ngụy Quốc Công, mọi người im lặng, câu này chẳng khác nào đưa ra một lối thoát cho hoàng đế, thái tử và cả phủ trấn Nam Vương, thật khâm phục, nếu không sao ông ta có thể làm quốc công được nhỉ? Biến cái chết thành cái sống. Buổi chiều họp buổi sáng, Triệu đã có chỉ xác lập chính phi gửi đến phủ, theo đó là một đám ám vệ dày đặc giám sát Triệu phủ. Hai ông anh ngốc của tôi vẫn không tin, bảo Vương phủ đã bị ám vệ canh chừng hết rồi. Đi dạo một vòng mới ủ rũ nói, ý em là cái ông bán bánh xèo cứ đứng mãi một chỗ kia cũng là ám vệ, còn bà thì má lê luôn tính sai tiền và hai cha con bán cháo mà mặt lạnh như tiền, hát sai nhạc mà tôi thích nhất. Mấy người này dù không rút đi thì cũng rất khả nghi đúng không? Thế mà không phát hiện ra sao? Đúng lúc này, chuông cảnh báo trong đầu tôi vang dồn dập, tiếng hệ thống chưa bao giờ sắc bén đến thế. Nhiệm vụ cuối cùng, chạy mau. Tôi nghiền ngẫm ý nghĩa nhiệm vụ, chợt nhớ lại mô tả trong nguyên tắc. Thiên tử đương triều Nam Tòng Vân khắc nghiệt, ít hơn nhiều nghi, rồi quyền thuật thao túng lòng người, còn Trấn Nam Vương Triệu Liệt Sơn thì ngược lại, hào phóng độ lượng, biết ẩn mình, trọng tình nghĩa, mưu lược sâu xa. Từ nhỏ được danh sư chỉ dạy nên sớm thông tuệ đến. Đây là màn thăm dò nhau của hai con cáo dạ. Mục đích của cha tôi là đưa cả nhà rời khỏi kinh thành, từ đó trời cao biển rộng không bị gò bó. Còn Nam Tòng Vân thì ngược lại, muốn dùng quyền thuật kiềm chế cha tôi. Việc tôi làm chính phi chỉ là chiêu giả của cha. Còn việc rút ám vệ khỏi nhà tôi là chiêu giả của lão hoàng đế. Hai con cáo già đang thăm dò nhau. Tôi vội vàng đón mẹ và hai anh lên xe. Nhân lúc trời sầm tối, đưa họ ra khỏi thành. Tôi do dự một chút rồi quay lại phủ thái tử. Nếu chúng tôi rút đi, em là cô ta sẽ bị hại. Dù sao cũng đã gọi tôi mấy tiếng tỷ tỷ, không thể thấy chết mà không cứu. Trong phủ thái tử, Triệu Nhu Yên dường như đã chuẩn bị sẵn, trang điểm lộng lẫy ngồi trên phượng tọa. Tỷ tỷ đến rồi, con trong bụng an yên, còn ngoài bụng vong mạng. Nếu tỷ gọi tôi là chị ruột thì hãy cùng tôi đi thôi. Tôi vốn là thị vệ chết được nuôi dưỡng, trèo cao, mới gọi tỷ là chị ruột. Tiểu thư đừng vì một mình tôi mà làm hỏng kế hoạch của vương gia. Ta mặc kệ cô là thị vệ hay cái gì. Tôi tung một cú chặt tay làm cô ta ngất xỉu. Vác trên vai rồi đi thẳng. Tại vương phủ ở Nam Kinh, tôi và Triệu Liệt Sơn ngồi đối diện nhau. Lão Triệu gãi đầu, ngại ngùng hỏi, con phát hiện ra từ lúc nào thế? Những nhiệm vụ này móc xích với nhau, thời cơ và mức độ vừa khéo, nên hệ thống tuyệt đối không phải vật vô tri. Chắc chắn có người điều khiển phía sau, mà cha là người hưởng lợi lớn nhất. Giờ nửa mảnh Giang Sơn Đông Nam đều trong tay cha. Hệ
thống này chắc chắn là do cha tạo ra. Ai cũng nói ta có quý nhân phù trợ, thực ra chỉ là có được 2 món dị bảo, một cái gọi là hệ thống sảng văn nữ tần, một cái gọi là hệ thống sảng văn nam tần. Vậy sao không cho con hệ thống nữ tần? 20 năm trước bị mẹ con lấy mất rồi, con nhìn xem. Khắp thiên hạ, ngoài ta ra có vị vương gia nào không tam thê tứ thiếp, cha con khổ quá mà. Năm đó ta cũng có Bạch Nguyệt Quang trong lòng. Lão già kia, chết tiệt, con rùa nhỏ kia mau lại đây ăn cơm.